Hello! Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 190 là bối cảnh Đường Tam khiêu chiến đệ tam khảo, chiến đấu cùng Hải Huyễn Đấu La. Đây là đối thủ có thể nói là khiến Đường Tam phẫn nộ và trở nên điên cuồng nhất. Bằng một việc tạo ra ảo cảnh uy áp khiến đối phương bị thương và không ngừng ăn mòn hồn lực. Nếu không thể tự thoát ra khỏi ảo cảnh thì ở ngoài đời thật, tinh thần lực sẽ theo đó bị tổn thương mà nguy hiểm đến tính mạng. Hải Huyễn Đấu La đã tái hiện lại tràng cảnh khiến Đường Tam đau lòng nhất, có lẽ cả đời này hắn cũng không thể nào quên. Trong lòng tràn ngập phẫn nộ, ánh mắt Đường Tam đành lại, sát khí giống như sóng biển tỏa ra khắp tứ phương. Tiểu Vũ bên cạnh khẽ rùng mình, cảm nhận được rõ ràng cỗ hơi thở kinh khủng mà lạnh lẽo trên người Đường Tam đang không ngừng phát động. Nàng khẽ nhắc nhở hắn đây chỉ là huyễn cảnh mà thôi. Huyễn cảnh đưa Đường Tam cùng Tiểu Vũ trở về tinh đấu đại xâm lâm, ngày mà Vũ Hồn Điện đem người truy sát Tiểu Vũ để chiếm đoạt hồn hoàn 10 vạn năm. Lúc này, giữa biển hoa mênh mông, Hỏa Diễm đã cho người đuổi kịp Tiểu Vũ. Không còn đường lui, Thiên Thanh Ngưu Mãng cùng Thái Thản Cự Viên quyết định ở lại, đối diện trực tiếp giữ chân bọn chúng để cho Tiểu Vũ có cơ hội chạy thoát. Khi hai vị xâm lâm chi vương sắp không thể chống đỡ được, thì lúc này Đường Tam vừa kịp lúc từ sát lục trì đồ trở về, nhanh chóng xuất hiện giải vây, đánh lui 8 gã hồn thánh của Vũ Hồn Điện. Đường Tam lúc này hồn lực đã suy yếu, xoay người ôm Tiểu Vũ nhanh chóng chạy thoát. Thế nhưng tránh vỏ dừa lại gặp vỏ dừa, trên đường trốn chạy, hai người bắt gặp một con nhân diện ma chu tu vi hơn 3 vạn năm gáng đường. Không dễ dàng gì đánh bại được con hồn thú vô cùng mạnh mẽ này, thì đám người Hỏa Diễm cũng vừa lúc đuổi kịp tới. Đường Tam lúc này vô cùng tức giận, sát khí vô tận tràn ra, hai mắt Đường Tam tràn ngập tơ máu. Bát Chu Mâu phát động bắn ra vô số đòn công kích như xé rách hư không cùng vạn vật, bao gồm cả đám người Vũ Hồn Điện trong ảo ảnh do Hải Huyễn Đấu La tạo ra. Sau một khắc, một vòng hồng quang xoay mắt từ trên người Đường Tam bộc phát, để bắt hồn kỹ Lam Ngân Hổ Kình Kính Chi Diệt phát động. Thời gian xung quanh như đóng băng, không gian bị nghiền nát, cảnh vật lúc này lại thay đổi, biến hóa xuất hiện trước mắt, lại làm Đường Tam vừa mới bình phục vài phần, sát khí lại lần nữa bốc lên. Hình ảnh toàn thân hắn biến dạng, thời khắc đau lòng nhất trong cuộc đời Đường Tam lại hiện ra rõ một một. Trước mắt, cảnh tượng Tiểu Vũ hiến tế một lần nữa tái hiện. Ở bên cạnh, Tiểu Vũ cũng hết sức kích động, nước mắt tuôn trào, hai tay ôm chặt lấy người Đường Tam. Lúc này, Đường Tam hắn đang vô cùng tức giận, từ từ đứng lên, ngay lập tức kim quang từ lạc ấn bạo phát, ngửa mặt lên trời hét dài một tiếng, không. Cùng lúc đó, hai mắt đồng thời bắn ra hai đạo hồng quang kinh khủng xen lẫn làm sắc quang mang, đem tinh thần lực ngừng tụ lại. Lúc này, khi cảnh vật trở lại bình thường, Đường Tam cùng Tiểu Vũ mới thấy mình đứng dưới một cột trụ hình ngôi sao sáu cánh. Đối diện với hai người là một vị nam nhân anh tuấn, lúc này sắc mặt đã tái nhợt. 9 hồn hoàn gồm 2 vàng, 2 tím, 5 đen đang không ngừng phát sáng. Đằng sau người này có một con hư huyễn chi xà hiện lên. Nhìn thấy đối phương xuất hiện, Đường Tam gần giọng hét lớn: "Ngươi không nên dùng tràng cảnh đó kích thích ta, không ai có thể làm thương tổn Tiểu Vũ của ta, cho dù là thương tổn trong ảo cảnh cũng không được." Vừa dứt lời, sát khí sắc bén từ trên người Đường Tam liền bạo phát hướng tới Hải Huyễn Đấu La trùng kích. Ở phía bên kia, thân thể Hải Huyễn Đấu La liền xuất ra vũ hồn chân thân của chính mình. 9 hồn hoàn đang không ngừng lóe sáng. Ngay sau đó, hồn kỹ thứ 6 phá huyễn thân phát ra, liền đối chọi lại với lĩnh vực của Đường Tam. Trong tiếng nổ ầm rền vang, khi hai đạo công kích va chạm, thân thể Hải Huyễn Đấu La cùng ảo cảnh bắt đầu trở nên méo mó dưới sức ép kinh khủng từ Đường Tam. Uỳnh một tiếng, không chịu được sức ép, Hải Huyễn Đấu La bị đánh văng ra xa, thân thể đập mạnh vào trụ đài, trực tiếp ngất đi. Cũng rất may cho vị phong hào Đấu La này, vào thời khắc sinh tử, Tiểu Vũ đã dùng hết sức mình mà ngăn cản cho ông một kích chí mạng. Nếu không, chỉ sợ ông đã bỏ mạng mất rồi. Từ trên không trung rơi xuống, Đường Tam nhìn Tiểu Vũ khóe miệng rỉ máu mà lòng đau xót. Đáp lại hắn, Tiểu Vũ khẽ mỉm cười, dựa vào lòng hắn như để trấn an tâm tình còn đang ngổn ngang của hắn. Ngay sau đó, ma văn trên Hải Huyễn Thánh Trụ bao quanh thân thể hai người. Rốt cuộc bọn họ cũng đã đánh bại vị phong hào Đấu La thứ 3. Sau khi hoàn thành đệ tam khảo, Đường Tam trực tiếp quay người rời đi mà kệ Hải Huyễn Đấu La còn đang nằm bất động, mà nhanh chóng tụ hợp cùng đồng bọn rồi ngồi xuống khoanh chân lại tu luyện. Ở phía xa, sau khi nhìn thấy nhóm Đường Tam tiếp nhận trạng thái tu luyện, hai vị hải hồn sư mới vội vàng đi tới, mang Hải Huyễn Đấu La đi dưỡng thương. Trải qua thời gian tu luyện ròng rã 2 canh giờ, cả nhóm đã khôi phục hoàn toàn. Dưới sự chỉ dẫn phương vị của Bạch Trầm Hương, thất quái cùng nhau đi đến một địa phương mới bắt đầu đệ ngũ khảo, khiêu chiến Hải Quỷ Đấu La. Đến đây thì hết tập 190 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.